diễn xuất tuyệt vời của Đàm Tùng Vận và Triệu Lệ Dĩnh, mái tóc bạc trắng tuyệt đẹp của nam chính, Tiêu Dao, tiếp tục được yêu thích. Tuy phim truyền hình kỳ ảo không còn được yêu thích như vài năm trước nhưng vẫn có rất nhiều tác phẩm được đón nhận nồng nhiệt và được yêu thích. Ví dụ, Huyền thoại Phượng Hoàng với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã thể hiện khá tốt và đạt được thành công đáng kể. Hậu duệ mây của Hầu Minh Hạo và Lục Ngọc Tiêu cũng đạt được thành công đáng kể trong năm nay, mang đến cho hai diễn viên một sân khấu mới mẻ. Trong số các phim truyền hình kỳ ảo sắp ra mắt, Tiêu Dao với sự tham gia của Đàm Tùng Vận được coi là một trong những phim được mong đợi nhất. Xét cho cùng, đây là lần đầu tiên Đàm Tùng Vận đảm nhận vai chính trong một bộ phim truyền hình kỳ ảo, và qua những bức ảnh rò rỉ, cô ấy trông thật tuyệt. Hơn nữa, kỹ năng diễn xuất mạnh mẽ và khả năng làm chủ sân khấu của Đàm Tùng Vận đã thu hút sự chú ý của ngay cả những người ban đầu không quan tâm đến thể loại này. Hơn nữa, việc cô ấy đóng cặp với Hầu Minh Hạo có vẻ khá ăn ý, một nam một nữ chính cùng với bối cảnh nhân vật riêng biệt, tạo nên một bầu không khí vô cùng lôi cuốn. Tuy quá trình quay phim cho bộ phim Sao Tiêu Dao Sao không diễn ra quá nhanh chóng, xét cho cùng, hậu kỳ cho phim Giả Tưởng thường mất khá nhiều thời gian, nhưng có lẽ đến giờ phim đã gần hoàn thành, quá trình sản xuất đã bắt đầu giai đoạn quảng bá đầu tư và các tài liệu quảng bá trực tuyến dự kiến sẽ được phát hành vào tháng 12 nên phim sẽ sớm được phát hành. Đàm Tùng Vận vào vai nữ chính, Tiêu Dao ban đầu xuất hiện như một người bình thường với phong cách giản dị, pha chút cổ trang, từ bộ áo choàng vàng trẻ trung, rực rỡ đến sắc hồng đào, trang phục của cô đều toát lên vẻ đẹp cao cấp. Sau khi khoác lên mình bộ trang phục Giả Tưởng, Đàm Tùng Vận toát lên vẻ đẹp thanh thoát. Chiếc áo choàng chiến đấu màu bạc khoác trên người mang đến cho cô một cảm giác mạnh mẽ về định mệnh, mặc dù đó là trang phục điển hình của một nữ anh hùng giả tưởng, nhưng biểu cảm của cô lại càng thêm phần bí ẩn. Hầu Minh Hạo vào vai Hồng Diệp, Ma Vương, một nhân vật toát lên khí chất mạnh mẽ ngay từ cái nhìn đầu tiên. Bộ trang phục toàn màu đen của anh thật nổi bật và uy nghiêm. Một điểm khá kỳ lạ trong phim Giả Tưởng là dù sức mạnh của nam chính đã đạt đến đỉnh cao, anh vẫn có được khoảnh khắc ho ra máu kinh điển. Hầu Minh Hạo trông càng điển trai hơn trong bộ trang phục đen chiến đấu. Hơn nữa, anh luôn giữ được vóc dáng tuyệt vời khi đóng phim cổ trang. Anh là kiểu người rất mảnh khảnh và thanh lịch, dù là tóc đen hay tóc trắng, kiểu tóc của anh đều rất đặc trưng, mặc dù thiết kế tóc bạc mang lại cảm giác mơ màng hơn và vết bớt đỏ tươi ở khóe mắt trông hơi gãy. Bộ trang phục đen của Hầu Minh Hạo thực sự mang hơi hướng của một vị CEO bá đạo trong phim Giả Tưởng, nhưng thành thật mà nói, đó là điều duy nhất khiến anh cảm thấy hơi lạc lõng. Những ngoại hình khác của anh khá bình thường, chủ yếu là do khuôn mặt điển trai. Tôi nghĩ mái tóc bạc của Hoàng đế Ma Vương Hồng Diệp mang lại cảm giác CG. Bộ tóc giả này khá ổn so với các nam thần tóc trắng. Hơn nữa, ngoại hình của chàng trai trẻ này rất đặc biệt, anh ta gần như là một nam thần tóc trắng với khuôn mặt như bước ra từ truyện tranh. Vì đây là một bộ phim giả tưởng, nên trang phục và màu tóc phù hợp chắc chắn là điều bắt buộc. Mái tóc trắng và bộ váy đỏ của Đàm Tùng Vận trong vai Tiêu Dao thực sự bắt mắt và nổi bật. Thành thật mà nói, diện mạo tóc trắng hóa đen của Đàm Tùng Vận không hợp với cô bằng phiên bản tóc đen. Tuy nhiên, việc hóa thân thành phản diện chủ yếu phụ thuộc vào kỹ năng diễn xuất, trang điểm và tạo kiểu không phải là yếu tố quyết định. Cư dân mạng rất tin tưởng vào khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận và hy vọng rằng cảnh quay kinh điển của cô trong bản phim cuối cùng sẽ là một điểm nhấn và không quá tệ. Từ lâu tôi đã nghe nói Triệu Lệ Dĩnh sẽ có một vai khách mời trong Tiêu Dao và cô ấy sẽ vào vai một nhân vật phản diện có chút giả gái, nghe có vẻ khá thú vị. Chẳng trách chúng ta chưa được xem bất kỳ ảnh hậu trường nào của nhân vật này, đội ngũ sản xuất đã làm rất tốt việc giữ bí mật. Tuy nhiên, tính cách của Triệu Lệ Dĩnh khá đặc biệt, mặc dù sở hữu khuôn mặt trẻ trung nhưng cô ấy thường làm những điều khá táo bạo, với gương mặt có thể mặc đẹp cả trang phục nam lẫn nữ. Thật thú vị khi thấy cô ấy vào vai một nhân vật phản diện với kỹ năng chiến đấu đỉnh cao. Quay một bộ phim viễn tưởng như thế này, biến nó thành một nhiệm vụ đòi hỏi thể lực là lần đầu tiên khán giả được chứng kiến. Hầu Minh Hạo còn táo bạo hơn, trong 3 giây thức tỉnh Ma Vương, anh đã ngồi xổm bên ngoài chuồng báo ở sở thú trong nửa tháng, bắt chước cách mèo duỗi người. Khi chính thức bắt đầu quay, góc độ co rút cột sống của anh khiến đạo diễn võ thuật kinh hãi. Đây không phải là quỷ, đây là một nghiên cứu điển hình về phẫu thuật cột sống, nhưng đạo diễn lại rất thích, nói rằng đó chính xác là loại năng lượng liều lĩnh, gần như ma quỷ mà chúng tôi muốn. Đội ngũ kỹ thuật cũng không hề nhàn rỗi. Với cảnh quay ở khu di tích Côn Lôn, đạo diễn nghệ thuật Lâm đã mang một ngọn núi nhân tạo ngoài đời thực vào trường quay LED với phông nền là biển mây được dựng theo thời gian thực. Các diễn viên có thể nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của mình lơ lửng trên bầu trời mỗi khi ngước nhìn lên. Ông đã tính toán chi phí một cách tỉ mỉ, chỉ cần tiết kiệm 40 ngày hậu kỳ là đủ để mua thêm cho toàn bộ đoàn làm phim 10 suất lẩu. Họa sĩ hiệu ứng đặc biệt đã rời khỏi phim Sao Lưu Lạc Địa Cầu Sao để tạo ra hạt tối cho Triệu Lệ Dĩnh 5 triệu hạt mỗi khung hình, giống như đổ cả dải ngân hà vào mực số tiền lớn đến mức nhà sản xuất đã phải khóc giữa đêm. Khán giả nước ngoài thậm chí còn bị ám ảnh hơn cả khán giả trong nước.
Hashtag thăng XIAOIAO trên TikTok đã thu hút 100 triệu lượt xem với việc người nước ngoài phân tích phụ đề được dịch bằng máy để xem liệu Vũ động phi hành có phải là một loại máy bay không người lái mới của Trung Quốc hay không. Tiểu thuyết gốc đã được tái bản gấp rút với việc nhà xuất bản bổ sung 30.000 từ cho các chương phụ chỉ sau một đêm. Tuy nhiên, nhà in đã làm sai thứ tự, làm dò dỉ kết thúc sớm, suýt nữa khiến tổng biên tập phải dùng dao đâm vào sườn. Iki đã chớp lấy cơ hội này để ra mắt phiên bản VR của Vạn Yêu Cốc cho phép người xem chạm vào đuôi của yêu hồ, nhưng phản hồi từ thử nghiệm thực tế, lông quá cứng, giống như chổi nhựa. CCTV đã tiến xa hơn một bước, hợp tác với Cục Di sản Văn hóa Phi vật thể để tổ chức một triển lãm thêu ở Tô Châu, tháo rời váy cưới của nữ chính thành 36 mũi khâu khác nhau. Sau khi xem, những người phụ nữ lớn tuổi đã dạy ngay tại chỗ về cách thêu váy cưới cho cháu gái, dẫn đến doanh số vượt qua doanh số của ngày độc thân. Bản demo lạc điệu của Đàm Tùng Vận đã được các nhân viên sử dụng làm nhạc chuông, leo lên danh sách thịnh hành của Netia Cloud Music trong 3 ngày. Cuốn Nhật ký huyền cơ gốc của Triệu Lệ Dĩnh đã được trưng bày với trang đầu tiên ghi dòng chữ "Hôm nay tôi muốn đầu độc đạo diễn", được người hâm mộ mua với giá cao và nói rằng họ sẽ trưng bày nó bên giường bệnh. Mặt tối của tôi là có thật. Điều gây phẫn nộ nhất là khu danh lam thắng cảnh Trương Gia Giới, nơi đã đổi tên địa điểm quay phim thành thung lũng Tiêu Dao, chỉ sau một đêm tăng gấp đôi giá vé và thay đổi lời thoại của hướng dẫn viên thành Đàm Tùng Vận ngã 7 lần ở đây. Một du khách đã bắt chước tư thế thổi sáo của hoàng đế, bị gió thổi bay như diều hâu và cuối cùng treo mình trên cây chờ lính cứu hỏa. Sự việc này đã lan truyền với dòng chú thích: "Phàm nhân, đừng cố gắng bay lên." Thể loại phim kỳ ảo đã đạt đến mức độ này, nó không còn chỉ là áo choàng trắng và tạo dáng nữa. Các diễn viên tham gia vào các bài kiểm tra thể lực, hậu kỳ với hiệu ứng hạt, các sân khấu VR và thậm chí cả các điểm tham quan cũng tham gia, thu thêm phí vào cửa. Khán giả nghĩ rằng họ đang chờ đợi một bộ phim tình cảm cổ trang, nhưng thay vào đó, họ lại được chứng kiến sự điên cuồng của cả ngành công nghiệp. Liệu bộ phim có hay không? Bên cạnh việc Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với vai phản diện có phần bất ngờ, dàn diễn viên phụ của Sao Tiểu Yêu Sao cũng khá ấn tượng. Lý Thiến là một nữ diễn viên quen thuộc, và vai phụ của cô ấy rất đáng mong đợi. Suy cho cùng, Lý Thiến luôn là một nữ diễn viên được đánh giá cao và tài năng. Không biết lần này chúng ta có được thấy cô ấy diễn xuất cùng Triệu Lệ Dĩnh không? Sao Tiêu Dao Sao đã cực kỳ nổi tiếng ngay cả trước khi lên sóng. Diễn xuất tuyệt vời của Đàm Tùng Vận và vai khách mời của Triệu Lệ Dĩnh thực sự thu hút, và mái tóc bạc trắng của nam chính cũng thật sự lộng lẫy. Bạn mong đợi gì ở bộ phim này? Hãy cùng thảo luận trong phần bình luận nhé!